Chào mừng các bạn đến với Meditation Everyday. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá về một hành trình vượt trên mọi thú vui tầm thường, một hành trình của sự giác ngộ và hạnh phúc tối thượng. Có bao giờ bạn tự hỏi, liệu con người có thể đạt đến một trạng thái hạnh phúc tuyệt đối mà không cần đến những lạc thú vật chất không? Hành trình của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni là một minh chứng sống động cho câu trả lời đó. Ngài đã vượt qua 9 tầng thiền định để chạm tới giác ngộ tối cao. Vậy, thiền định thực sự là gì? Và làm thế nào để mỗi chúng ta có thể hiểu được và áp dụng thiền định trong đời sống? Thiền định không chỉ là một phương pháp tĩnh tâm, mà là con đường dẫn dắt hành giả vượt khỏi khổ đau, hướng tới sự giải thoát hoàn toàn. Đức Phật đã đi qua 4 tầng thiền sắc giới và 4 tầng thiền vô sắc để cuối cùng đạt đến trạng thái diệt tận định, hay còn gọi là tầng thiền thứ 9. Đó là một tầng thiền siêu việt, vượt trên mọi niềm vui thế gian và cũng là con đường dẫn Ngài đến giác ngộ hoàn toàn. Để dễ hiểu hơn, chúng ta có thể tưởng tượng rằng các tầng thiền này như các bước tiến dần từ việc tĩnh lặng thân tâm đến việc thoát ly khỏi mọi dục vọng và phiền não. Trong đó, tứ thiền sắc giới là bước đầu giúp chúng ta rời bỏ được các cảm giác thể chất, trong khi tứ định vô sắc giới đưa tâm trí đến những cảnh giới cao hơn, nơi thân thể gần như không còn cảm nhận. Đây là một hành trình mà Đức Phật đã đi qua, và không phải ai cũng dễ dàng đạt được từng tầng thiền như vậy. Tầng thiền thứ nhất, sơ thiền. Sơ thiền là bước đầu tiên và cũng là lúc hành giả rời bỏ được những phiền não về dục giới. Khi đạt được sơ thiền, hành giả sẽ cảm thấy một niềm vui lớn gọi là thiền lạc. Đây là niềm vui không phải từ bên ngoài mà từ sự bình yên trong tâm hồn. Sơ thiền giúp hành giả không còn bị chi phối bởi các dục vọng thông thường như ăn uống hay nghỉ ngơi. Ở giai đoạn này, chúng ta có thể cảm nhận được sự thay đổi rõ rệt trong tâm trí khi đạt được sơ thiền. Cảm giác bình yên này giống như khi chúng ta ngồi trong một khu rừng yên tĩnh, không bị chi phối bởi những áp lực cuộc sống hàng ngày. Mỗi người chúng ta đều có thể tìm thấy khoảnh khắc này nếu tập trung và tĩnh lặng, và đó chính là một trong những giá trị mà sơ thiền đem lại. Tầng thiền thứ hai, nhị thiền. Khi tiến tới nhị thiền, hành giả đã loại bỏ hoàn toàn những suy nghĩ ngôn ngữ. Lúc này trong tâm chỉ còn lại ý thức, một ý thức thanh tịnh và vô phân biệt. Đây là một trạng thái mà chúng ta gọi là vô phân biệt, khi không còn sự phân biệt đúng sai, yêu ghét hay bất cứ cảm giác gì có thể làm xao động tâm trí. Để đạt tới nhị thiền, chúng ta cần phải buông bỏ rất nhiều, thậm chí cả suy nghĩ về việc mình đang thiền. Đây cũng là một thử thách lớn trong thiền định, vì khi không còn ngôn ngữ, chúng ta thường cảm thấy khó chịu vì sự yên tĩnh tuyệt đối này. Tuy nhiên, khi vượt qua cảm giác đó, bạn sẽ thấy mình như hòa vào không gian, không còn bất kỳ áp lực nào. Tầng thiền thứ ba, tam thiền. Tam thiền được gọi là trạng thái ly hỷ diệu lạc, nghĩa là đã vượt qua khỏi cảm giác hỷ lạc thông thường và chỉ còn lại một niềm vui thanh khiết xuất phát từ nội tâm. Tam thiền là khi tâm không còn bị ảnh hưởng bởi các cảm giác, nhưng vẫn có sự tĩnh lặng và hạnh phúc nội tại. Đây là một bước tiến lớn trong quá trình tu tập của hành giả. Nếu so sánh với cuộc sống hàng ngày, tam thiền giống như trạng thái mà khi bạn làm một việc gì đó hoàn toàn tập trung, không bị phân tán. Khi không còn những hỷ lạc bề ngoài, bạn sẽ thấy niềm vui sâu lắng hơn từ bên trong mình. Đây là một cảnh giới khó đạt, nhưng khi bạn đã đến, mọi thứ khác sẽ trở nên nhỏ bé. Tứ thiền là bước cuối cùng trong 4 tầng thiền sắc giới, nơi tâm không còn bị dao động bởi bất kỳ sự cảm nhận nào. Đây là trạng thái vô tướng định, một cảnh giới mà tâm sáng suốt, tĩnh lặng và trong suốt như gương, không vướng mắc bất kỳ hình tướng hay khái niệm nào từ thế giới bên ngoài. Tâm trí đạt đến một trạng thái an nhiên tuyệt đối. Khi nghĩ đến tứ thiền, tôi liên tưởng đến trạng thái tinh khiết nhất của tâm hồn, giống như mặt nước yên tĩnh, không một gợn sóng. Trong trạng thái này,
Ta không còn bận tâm về những điều thường ngày, mọi thứ trở nên nhẹ nhàng và rõ ràng. Tứ thiền chính là biểu hiện của sự giải thoát tinh thần, một trạng thái không còn khổ đau hay phiền não. Đối với mỗi chúng ta, đây là mục tiêu cuối cùng trong hành trình thiền định, nơi ta có thể thật sự buông bỏ hết mọi ràng buộc. Tầng thiền thứ 5, không vô biên xứ định. Khi bước vào không vô biên xứ định, hành giả đã rời khỏi sắc giới và tiến vào cảnh giới vô sắc, không còn sự giới hạn của thân thể. Đây là trạng thái mà tâm thức trải rộng không biên giới, không còn tồn tại giới hạn về không gian. Ở đây, hành giả chỉ còn lại tâm thức thanh tịnh và vô tận. Không vô biên xứ định là một tầng thiền khiến chúng ta phải suy ngẫm về giới hạn của chính mình. Khi chúng ta ngồi thiền, thường cảm nhận mình bị bó buộc trong cơ thể. Nhưng khi đạt đến cảnh giới này, tâm thức chúng ta sẽ như lan tỏa, cảm giác như hòa nhập vào vũ trụ. Ở đời thường, để đạt đến trạng thái này, chúng ta cần biết buông bỏ mọi giới hạn bản thân, từ từ vượt qua những ranh giới mà chính mình tạo ra. Tầng thiền thứ 6, thức vô biên xứ định. Thức vô biên xứ định là trạng thái tiếp nối sau khi vượt qua giới hạn không gian. Ở đây, hành giả tiến vào một tầng sâu hơn của tâm thức, nơi nhận thức trở nên vô biên. Thức của hành giả không còn bị hạn chế bởi thời gian hay không gian, mà trở nên rộng mở không giới hạn. Thức vô biên xứ định có thể xem như sự thức tỉnh thực sự, khi ta hiểu rằng nhận thức của chúng ta có thể mở rộng vô hạn. Ở tầng thiền này, hành giả cảm nhận rằng tâm thức không chỉ là những gì diễn ra trong hiện tại, mà còn bao hàm quá khứ và tương lai như một dòng chảy liên tục. Nếu chúng ta áp dụng ý tưởng này vào cuộc sống, nó sẽ giúp ta phát triển sự thông cảm và hiểu biết, không còn nhìn nhận cuộc sống qua lăng kính hạn hẹp của riêng mình. Tầng thiền thứ 7, vô sở hữu xứ định. Khi hành giả bước vào vô sở hữu xứ định, họ từ bỏ cả sự tồn tại của chính mình. Đây là tầng thiền mà mọi khái niệm về bản thân dần tan biến. Hành giả chỉ còn lại tâm thức hoàn toàn tĩnh lặng, không còn gắn kết với ý niệm về tôi hay của tôi. Vô sở hữu xứ định là một cảnh giới mà rất ít người có thể đạt tới, bởi nó đòi hỏi ta từ bỏ hoàn toàn sự chiếm hữu và cái tôi cá nhân. Khi chúng ta còn bị chi phối bởi ý niệm về bản thân, mọi thứ sẽ luôn xoay quanh cái tôi. Nhưng khi đến tầng thiền này, ta thấy rõ sự giả tạm của bản ngã, hiểu rằng mọi đau khổ đều bắt nguồn từ sự chấp trước vào bản thân. Nếu có thể hiểu điều này, chúng ta sẽ dễ dàng buông bỏ hơn, tìm thấy sự thanh thản và an nhiên thật sự. Tầng thiền thứ 8, phi tưởng phi tưởng xứ định. Phi tưởng xứ định là cảnh giới gần như cuối cùng, nơi hành giả không còn suy nghĩ nhưng cũng không phải là vô tưởng. Đây là trạng thái mà tâm không còn cảm nhận gì rõ ràng, một sự tĩnh lặng gần như tuyệt đối. Ở tầng thiền này, tâm như rơi vào trạng thái mơ hồ, không suy nghĩ, cũng không phải là không suy nghĩ. Đó là một dạng tĩnh lặng mà khó diễn tả. Nếu so sánh, đó giống như lúc ta chìm vào giấc ngủ sâu, nhưng tâm vẫn tỉnh giác. Trong đời thường, nếu ta có thể thực hành sự tĩnh lặng này, nó sẽ giúp ta đối diện với những tình huống căng thẳng mà không bị ảnh hưởng. Ta sẽ thấy rõ mọi việc nhưng không phản ứng lại ngay lập tức mà giữ được sự bình thản. Tầng thiền thứ 9, diệt tận định. Diệt tận định là tầng thiền tối cao, trạng thái cao nhất mà Đức Phật đã đạt được. Đây là cảnh giới mà mọi cảm thọ, mọi suy nghĩ đều ngừng hoàn toàn, là đích đến cuối cùng trong hành trình thiền định. Ở tầng thiền này, hành giả đạt đến sự giác ngộ trọn vẹn. Diệt tận định là mục tiêu tối thượng mà Đức Phật đã hướng đến, một trạng thái không còn bất kỳ khổ đau, phiền não nào tồn tại. Đây là trạng thái giác ngộ toàn diện, và không phải hành giả nào cũng có thể đạt được. Nếu suy ngẫm về tầng thiền này trong cuộc sống thường nhật, chúng ta sẽ thấy rằng đây là sự giải thoát thật sự, không còn chấp trước vào thế giới, không còn lo âu, chỉ còn lại sự an nhiên. Khi đạt được diệt tận định, hành giả không còn phân biệt giữa hạnh phúc và khổ đau,
bởi tâm đã đạt đến sự bình yên tối thượng. Qua hành trình 9 tầng thiền, chúng ta thấy được những trạng thái tĩnh lặng và hạnh phúc sâu lắng, khác xa với mọi thú vui trần thế. Đây không chỉ là con đường của những vị Phật, mà còn là bài học quý giá cho mỗi chúng ta để tìm thấy sự bình an nội tại. Trong cuộc sống bận rộn ngày nay, không phải ai cũng có thể thực hành thiền định chuyên sâu, nhưng chúng ta vẫn có thể học được những bài học quý báu từ các tầng thiền này. Hãy dành ít nhất 5-10 phút mỗi ngày để ngồi tĩnh lặng, quan sát hơi thở và buông bỏ những suy nghĩ phiền não. Dần dần, bạn sẽ nhận ra rằng niềm vui thật sự không nằm ở những thứ bên ngoài, mà nằm trong chính sự tĩnh lặng nội tại. Hành trình 9 tầng thiền không chỉ là câu chuyện của Đức Phật, mà còn là một lời mời gọi cho chúng ta khám phá những giá trị nội tại, vượt xa mọi lạc thú vật chất trong cuộc sống. Mỗi ngày, chúng ta đều có thể tìm thấy sự bình an và hạnh phúc thông qua việc tĩnh lặng, dù chỉ trong chốc lát. Khi không còn bị chi phối bởi ngoại cảnh, chúng ta sẽ dần thấy rõ bản chất thật sự của mình và trân trọng hơn từng khoảnh khắc hiện tại. Nếu bạn cảm thấy hứng thú và muốn tìm hiểu sâu hơn về thiền định, hãy bắt đầu từ những bước đơn giản nhất. Bạn có thể thực hành ngồi thiền mỗi ngày, dù chỉ 5 phút, để cảm nhận sự khác biệt. Đừng quên bấm like và đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung ý nghĩa từ kênh Meditation Everyday. Và nếu bạn có suy nghĩ hay cảm nhận gì về chủ đề thiền định, hãy chia sẻ cùng chúng tôi trong phần bình luận nhé. Rất mong nhận được những chia sẻ chân thành từ các bạn. Chúc các bạn luôn tìm thấy sự bình an trong từng khoảnh khắc của cuộc sống. Hãy luôn nhớ rằng, hạnh phúc và niềm vui thật sự luôn nằm bên trong tâm hồn chúng ta. Chúc các bạn một ngày tràn đầy năng lượng và an lạc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của Meditation Everyday.